Nguyên liệu đầu tiên để làm Sam là Activator. Không phải. Trong video này mình sẽ không nói tới vấn đề đấy, mà mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để làm Sam không cần dùng tới Activator. Nghĩa là không cần dùng tới borax, dung dịch roi miệng, baking soda và cả dung dịch bảo quản kính áp tròng, vân vân và vân vân. Nào chúng ta cùng bắt đầu thôi. Nguyên liệu đầu tiên là keo trong, đồ khuấy và đồ đựng, nước. Nguyên liệu cuối cùng và quan trọng nhất đó là muối. Đầu tiên mình sẽ đổ nước vào trong hộp. Mình sẽ đổ hơi nhiều nước một chút nhé. Tiếp theo mình sẽ cho muối vào. Với một lượng nước như vậy thì mình sẽ cho khoảng từ 4 đến 5 thìa muối. Mình sẽ khuấy nó lên thật là đều. Và các bạn nhớ là phải khuấy thật là đều nhé. Tiếp theo mình sẽ đổ keo trong vào cái dung dịch nước muối mà vừa nãy mình đã pha. Các bạn hãy chờ xem chuyện gì sẽ xảy ra nhé. Đây, keo mà vừa nãy mình đã đổ xuống dung dịch nước muối thì bây giờ nó đã bắt đầu kết dính lại với nhau và sắp trở thành Sam rồi. Vậy là Sam của mình đã thành công rồi. Mình sẽ chơi thử cho các bạn xem nhé. Sam này được làm từ keo và nước muối mà không dùng tới Activator. Vậy nhưng Sam này có một nhược điểm là nó sẽ rất là khó bảo quản hơn các Sam khác. Và mình khuyên các bạn nên bảo quản nó bằng cách ngâm nó trong dung dịch nước muối. Và khi nào muốn chơi thì lại lấy ra. Và khi nào không chơi nữa thì lại cất vào dung dịch nước muối như bình thường. Video của mình đến đây là hết rồi. Nếu các bạn thích video của mình hãy subscribe kênh YouTube Bunny Sam, cũng như là theo dõi Facebook và Instagram của Bunny Sam. Facebook là Bunny Sam và Instagram là bunny.sam40 nhé. Và nếu các bạn thích thì hãy lên website của Bunny Sam để mua hàng, mà link mình đã để ở bên dưới rồi đấy. Tạm biệt và chúc các bạn một tuần vui vẻ.